Nam mô Tây phương cực lạc thế giới tam thập lục dạng ức, nhất thập nhất dạng, cửu thiên ngũ bá, đồng danh đồng hiệu, đại từ đại bi, cứu độ chúng sanh A Di Đà Phật. Tức 36 tỷ 950 triệu thượng thiện nhân ở nơi cõi Tây phương Phật, đồng tiếp dẫn vong linh hay phổ độ chúng sanh.